con cam hành trình trên này, con cam hành trình vẫn đang chạy nhá. Đây, bên dưới nó cũng đang chạy này. Đấy, và kết nối không dây vẫn đang chạy. Đây, mình sẽ thử nghiệm luôn cho mọi người xem. Map này. Đây, map nhá. Đây, sử dụng điện thoại luôn trên này, không dây. Đó, thì đây là cái hay của cái việc này, và khi chúng ta lên chúng ta khởi động phát là nó sẽ nhận luôn, nó nhận rất nhanh luôn. Xin chào các bác đã quay trở lại kênh YouTube của mình. Thì sau cái video mà mình chia sẻ với mọi người về cái quy trình nâng cấp Apple CarPlay và Android Auto, mình đã có một thời gian check và tìm những cái giải pháp mới để mà có thể sử dụng được cái kết nối Apple CarPlay một cách thuận lợi nhất cùng với các thiết bị ngoại vi, với cái nguyên tắc là không can thiệp vào điện với hệ thống điện và đục khoét gì trên xe cả. Và cái con VF3 này thì nó có một cái rất là well, mọi người đều biết đấy, thì tất cả cái nguồn thiết bị ra ngoài của VF3 nó chỉ thông qua một cái cổng C duy nhất trên xe thôi. Và đấy là một trong những cái nhược điểm mà nó gây ra những cái khó khăn cho người dùng khi sử dụng VF3. Đó là nếu mà họ có nhiều thiết bị muốn kết nối, như cam hành trình là những thiết bị hết sức cơ bản để tối thiểu có cái cam hành trình. Thứ hai ấy, là kết nối liên quan đến Apple CarPlay và Android Auto thì đều phải sử dụng là kết nối có dây. VF3 là sử dụng kết nối Apple CarPlay và Android Auto có dây nhá, còn từ VF5 trở lên là dùng không dây. Đấy, vậy thì giải pháp nào để giải quyết cái vấn đề này thì mình cũng đã tìm được mà 3 cái giải pháp. Thực sự là mình nghiên cứu, mình mất thời gian thử nghiệm khá là lâu thì mình mới đưa ra được cái giải pháp lúc đầu mà mình nghĩ là khá là ngon, nhưng mà qua cái quá trình thử nghiệm thì nó phát sinh một số vấn đề. Và hôm nay mình sẽ chia sẻ cho mọi người cái vấn đề ở đây. Rồi, cái đầu tiên mà mình muốn chia sẻ ấy, là cách thứ nhất là đối với những chủ xe đang sử dụng điện thoại Android. Điện thoại Android điện thoại gì? Là Samsung, là Xiaomi, là Oppo, là tất cả những hãng khác ngoài hiện tại thì chỉ có Android và iOS thôi, ngoài iPhone nhé. Đấy, thì bây giờ với cái kết nối này thì mình chỉ cần sử dụng duy nhất một thứ thôi với các bạn lên xe. Với cái kết nối mà các bác sử dụng máy Android ấy, thì mình chia sẻ là mọi người chỉ cần một cái hub này thôi, cái hub duy nhất này thôi. Mình sẽ rút cổng này ra. Cái hub này mình cũng đã chia sẻ với mọi người trong cái video đầu tiên trên kênh, mình đã sử dụng cái loại hub này rồi. Thì với cái hub này thì mọi người chỉ việc là cắm vào đây thôi, cắm bình thường. Hub này nó có tác dụng là kết nối Apple CarPlay và Android Auto chia nguồn luôn. Đây, mình cam đã chạy nhá, bên dưới cũng đã chạy nhá. Và bây giờ mình sẽ kết nối vào cái con điện thoại Android này, cái này là của Xiaomi. Rồi, mọi người nhìn này, nó hiện thông báo này. Chúng ta chỉ cần lựa chọn phát là nó sẽ nhảy vào hệ thống. Đây, với cái hub này chúng ta sẽ giải quyết được tất cả những cái vấn đề gọn nhất, tiện nhất và sử dụng rất ổn định. Đây, mọi người có thể nhìn thấy app trên này. Đây, với cái này thì chúng ta chỉ cần sử dụng cái này và thêm một cái, ví dụ như là một cái này ở đây, hoặc là một cái giá đỡ ở đây, nó sẽ thổi vào điện thoại để cho làm mát điện thoại luôn, sử dụng luôn cái luồng gió của cái điều hòa này để làm mát luôn cái điện thoại trong cái quá trình chúng ta vừa dùng vừa sạc. Ngoài ra ưu điểm của cách này đó là sử dụng cái kết nối có dây nguyên zin trên máy ấy, thì cái tốc độ phản hồi nó sẽ nhanh hơn. Thứ hai ấy, là cái quá trình sử dụng mình sẽ sạc luôn được điện thoại. Nhưng nó vẫn có một cái nhược điểm, mà nhược điểm mình đã chia sẻ với bạn rồi ấy. Thì sử dụng có dây thì đương nhiên nó có nhược điểm, nó là rối mắt và cứ khi lên xe là chúng ta phải cắm. Nếu không cắm thì nó sẽ không kết nối. Đó, tổng chi phí cho cách này thì nó chỉ là mỗi cái hub này thôi. Mỗi hub này thôi. Còn nếu các bác nào đã có dây rồi thì ok, còn các bác nào chưa có dây chuẩn ấy thì có thể đặt link dây thông qua cái link mình để màn hình. Cái hub này mình cũng sẽ để lên màn hình nhé. Cái hub này nó có một nhược điểm ấy là cái cổng C của VF3 nó rất là kén hub và kén dây. Thế nên là chúng ta lựa chọn hub xịn quá nó không được, đều quá thì nó càng không được. Tương tự như thế, cái dây này mà dây xịn quá cũng không được, mà dây đều quá cũng không nhận. Đó, thì mình ở đây là mình sử dụng cái hub là Oracle. Có mấy cổng đây, mọi người có thể tham khảo cái hub, nó có PD 60W, có nghĩa là Power Delivery, có nghĩa là kết nối sạc nhanh đấy. Nhưng mà cái công suất của cái cổng nó chỉ có 10W là tối đa thôi. Đây là một trong những cái mà nó rất là tệ của VF3. Đấy, mình phải chia sẻ như thế. Với cách này thì đơn giản, gọn, nhẹ. Rồi, vậy thì nhưng mà nhược điểm chí mạng của nó là chỉ dùng trên Android thôi. Còn dùng trên iPhone thì không dùng được. Mình sẽ thử với một chiếc iPhone. Đây, mình cũng có một cái dây kết nối khác của iPhone. Mình đã mất rất nhiều chi phí và thời gian để thử nghiệm, rồi dây giết các thứ để tìm ra những cái giải pháp phù hợp nhất. Đây, mình sẽ rút ra nhé. Đây, nó sẽ mất kết nối luôn. Đối với lại máy Apple thì đây, nó sẽ không nhận đâu các bạn. Có sạc vào nhé, có vào điện nhé, nhưng một tí nó lại mất. Nó sẽ không nhận kết nối CarPlay trên này. Đây, mọi người nhìn nó không hiện này. Nó không hề hiện lên. Nó không hiện luôn. Nó không nhận. Đấy, cũng cùng cổng như thế. Và dây này là dây zin nhá, dây xịn, dây zin, nó cũng không nhận. Đó, đấy là một cái khá là đáng tiếc đối với lại cái cổng hub này. Và thực ra là mình đã thử rất nhiều hub rồi và không hub nào có giải pháp được cho cái cổng này ở thời điểm hiện tại với kết nối của iOS. Rồi, vậy thì với cách thứ hai mình sẽ giới thiệu với mọi người đó là chúng ta sử dụng tách biệt. Đó là mọi người vẫn sẽ phải rút cổng này ra.
cách này thì mình cắm trực tiếp thôi. Cách này là cách cơ bản nhất rồi. Cắm trực tiếp vào đây và mình xài luôn trên này. Đây, mình xài luôn trên này, nó sẽ hiện luôn Apple CarPlay luôn này. Đấy, nó vào luôn đấy các bạn này. Đây, nó vào siêu nhanh luôn này. Đây. Ưu điểm của cách này thì nó là vượt trội, cắm phát nhận luôn, đúng theo zin, nhưng mà mọi người phải sử dụng dây chuẩn nhé, hoặc là dây zin, hoặc nếu mọi người không có cái dây chuẩn thì nó sẽ không kết nối được. Thì mọi người có thể tham khảo link mình sẽ để cái dây chuẩn này ở bên dưới để mọi người tham khảo, tránh tình trạng là tìm những cái dây mà nó không chuẩn nó sẽ không kết nối được đâu. Như vậy thì chúng ta sẽ cắm nguồn cho hai cái này như thế nào? Thì như mình ấy, mình sẽ sử dụng một nguồn điện phụ, đó là một cái cấp nguồn bên ngoài, nó là một cái cục sạc dự phòng, Power Delivery. Con này là Cutech 10 mini. Ưu điểm của nó là công suất của nó là 35Wh. Có nghĩa là mình đã tính toán cục này rồi, cái công suất của cái cam hành trình và cái này nó rơi vào khoảng tầm 5-6W. Khoảng trung bình là 5-6W thì mình kết nối với nó. Thì với cái này thì mình sẽ dùng được cái gì? Mình sẽ dùng được trong khoảng 35 mà chia cho 6 hoặc là chia cho 5 đi thì mình sẽ dùng đâu đó được khoảng tầm 6-7 tiếng. 6-7 tiếng nếu mà chúng ta sạc đầy cái này. Tuy nhiên cách này ấy, nó có ưu điểm nó là an toàn tuyệt đối. Đây, mình sẽ kích cho mọi người xem cái công suất tiêu thụ của nó 6W này. 6W này. Đó, mọi người thấy 6W chưa ạ? Đó. 6W để cho cấp cho cái hub với lại cái cam hành trình này. Tuy nhiên cách này thì nó có ưu điểm tuyệt đối như mình đã chia sẻ rồi, nhưng nhược điểm của nó thì vô cùng. Thứ nhất, nó cồng kềnh hơn rất là nhiều. Chúng ta lại phải chuẩn bị thêm một cái cục pin dự phòng, đồng nghĩa với chúng ta cũng phải sạc lại nó, đúng không ạ? Và cứ lên xe thì chúng ta phải cắm nó, còn xuống xe chúng ta phải rút nó. Nếu chúng ta không cắm nó thì cái cam hành trình nó không hoạt động. Thứ hai là nếu chúng ta rút nó, chúng ta xuống xe và chúng ta quên rút nó thì cái cục này nó sẽ hết pin và hôm sau chúng ta lại há mồm. Đấy là một trong những cái nhược điểm mà mình thấy nó rất là bất tiện, rất là bất tiện. Ngoài ra cái chi phí để mà có thể set bộ này thì nó cũng tương đối tốn. Các bác vẫn phải mua một cái hub, vẫn phải có một cái cục này, hoặc là mọi người có thể cắm trực tiếp cục này cũng được. Đấy, có thể cắm trực tiếp cục này cũng được, nhưng mà vẫn phải có cái cổng chuyển đổi này. Thế nên là cái hub này gần như là một cái tiêu chuẩn được trang bị trên VF3 phải có. Đấy, nó không rẻ đâu các bạn. Mọi người tuyệt đối không được dùng những cái cục đều nhé. Có những cục mà 10.000A, 10.000AH nó cũng khoảng cục như thế này, nhưng mà nó chỉ có giá 200-300 nghìn. Tuy nhiên đừng có dùng những cục đấy. Thứ nhất là công suất nó không đủ. Thứ hai là cái hệ thống pin bên trong những cục đấy nó không đủ chất lượng. Và trên xe mùa hè nó rất nóng, nhất là các bác đỗ ở ngoài, nó có thể nguy cơ gây cháy nổ. Đấy là hoàn toàn có thể xảy ra. Và cái rủi ro đấy thì chúng ta phải nhận thôi. Thế nên là cái chi phí đầu tư cho cái cục này không hề rẻ nhé. Cục này như mình mua là gần 700. Ngoài ra các bạn có thể đầu tư một cái cục khác to hơn. Ví dụ như mình thường làm việc trên xe nữa, với lại laptop thì mình trang bị một cái cục Anker Zolo 165W. Cục này thì ưu điểm vượt trội rồi. Cục này nó là 25.000 AHZ và 90Wh. Có nghĩa là con kia là 35 thì nó gần như là gấp 3 lần con kia. Đấy, nó gần gấp công suất 3 lần con kia là 90Wh. Mà chia cho 5 đi thì con này nó chơi vào khoảng 17-18 tiếng cắm sạc cho con này, gọi cho 16 tiếng đi, cắm cho con này thì mới hết được. Ngoài ra cái công suất sạc của nó cũng là 100W, cắm hoàn toàn cho laptop được, mình có thể làm việc trên xe một cách bình thường. Đó, nhưng mà cục này thì chi phí nó sẽ đắt hơn, có thể là rơi vào 1,5 triệu. Đấy, 1,5 triệu nếu các bác mua thời điểm nó có thể rơi đến 1,6 triệu, 1,7 triệu thì nó sẽ đắt hơn, nó cồng kềnh hơn. Đấy là nhược điểm của cái cách này. Đấy, nhưng mà cách này thì chúng ta có thể là kết nối ổn định hơn này, vừa cắm vừa sạc luôn cho iPhone này. Đấy, rồi. Nhưng mà nhược điểm chí mạng của nó vẫn là rườm rà. Vậy thì có cái giải pháp nào không? Thì mời các bác đến với cái giải pháp thứ 3. Mình muốn giới thiệu mọi người đó là biến một cái kết nối có dây thành không dây. Rồi, và cái nguyên lý của nó ấy, mình đã đi tìm khá là nhiều loại hub, và cuối cùng mình tìm ra cái này. Cái này nó có hai thứ. Thứ nhất là đầu C, tín hiệu đầu vào. Thứ hai là đầu A. Đầu A này sẽ cấp điện cho cái hệ thống nguồn bên ngoài này. Tuy nhiên lúc đầu mình thử thì nó rất là ổn, nhưng hôm trước mình có chạy một cái quãng đường khá là dài, là khoảng hơn 100 cây, thì mình có test thì nó gặp vấn đề. Đó là cái công suất nó bị sụt. Nghĩa là cổng này nó chỉ trang bị đâu đó là khoảng tầm 5-6W thôi là kịch khung rồi. Đấy, nó không thể chịu nhiệt được nữa, và cái này có lúc nó ăn đến 7W thì đồng nghĩa với việc nó không đủ điện để cung cấp cho thằng này. Còn cắm bình thường thì ok, nó vẫn có thể nhận. Đây mình sẽ thử cho mọi người xem. Rồi, mình sẽ rút cái này ra. Mình sẽ sử dụng cái cổng này. Mình sẽ đợi nó lên nguồn. Cục này đôi khi nó lên khá là lâu. Đây, lên rồi. Rồi, nó lên đèn hồng này, đèn xanh này. Đèn xanh này bắt đầu là chờ kết nối này. Mọi người sẽ nhìn trên này này. Mình sẽ lựa chọn đây, kết nối với cái máy này. Lúc đầu thì nó sẽ hơi lâu một tí, nhưng mà đến những cái lần khởi động lần sau nó sẽ rất là nhanh. Đây, mình đã có cái nó kết nối với lại con 7 mini chứ không phải là con iPhone 7 chứ không phải con 13 này của mình. Đây. Thì với cái cách này ấy, thì thứ nhất là chúng ta không cần dây dợ gì nữa, chúng ta ném gọn vào đây. Và sau đó thì mình sẽ dùng cái đầu này.
mình cắm trực tiếp vào đây. Đây, cung cấp nguồn luôn cho con cam hành trình trên này. Con cam hành trình vẫn đang chạy nhá. Đây, bên dưới này cũng đang chạy này. Đấy, và kết nối không dây vẫn đang chạy. Đây, mình sẽ thử nghiệm luôn cho mọi người xem. Map này. Đây, map nhá. Rồi đã kết nối. Mình có thể sử dụng luôn điện thoại. Đây, mọi người có thể nhìn thấy luôn này. Đây, sử dụng điện thoại luôn trên này, không dây. Đó, thì đây là cái hay của cái việc này. Và khi chúng ta lên, chúng ta khởi động phát là nó sẽ nhận luôn, nó nhận rất nhanh luôn. Ưu điểm của cách này đó là vượt trội hoàn toàn, đó là chúng ta không cần dùng dây đoạn gì. Lên xe nó sẽ tự kết nối. Tuy nhiên, nhược điểm thì nó có khá là nhiều. Lúc đầu mình rất kỳ vọng vào cái này là nó sẽ phải cấp nguồn đủ cho cái con cam hành trình và cái con hub màn hình này. Tuy nhiên thì như mình chia sẻ với các bạn đấy, nó không ổn định lắm. Đấy là cái cam này của mình là cam 2 kênh, nó khá là to. Nhưng nếu các bác dùng cam 70 mai M310 ấy, cái con nhỏ hơn một kênh ấy, thì mình nghĩ là nó sẽ đủ công suất nhá. Nó sẽ đủ công suất để cho mọi người dùng cái option này. Option này nó phù hợp với lại anh em dùng M310, anh em thử dùng M310 với con này xem nó ổn định hơn không. Vì cái con 510 này là cam 2 kênh, nó sẽ tốn hơn, lượng dây điện nó đã tốn nguồn hơn rồi. Đấy, thêm con hub này nữa, con hub kính lái này nữa thì nó sẽ tốn hơn và nó sẽ đem lại cái cổng nó sẽ không cung cấp đủ. Cổng này nó chỉ rơi vào khoảng 5V 1A thôi. Thì nó rơi vào đâu đó là khoảng tầm hơn 5W tí là nó chỉ chịu nhiệt được đấy thôi. Đấy, ưu điểm của cách này như mình chia sẻ với các bạn này, đó là kết nối không dây. Đấy, tiện hơn, gọn hơn, nhưng nhược điểm thì cũng không hề ít nhé. Nhược điểm của cách này đó là kết nối không dây thì đồng nghĩa với việc là nó sẽ muốn pin nhiều hơn, nhanh hơn và chúng ta không có nơi để sạc lại. Đây, bây giờ hết nơi để sạc lại rồi. Bây giờ cắm vào đây thì nó sẽ không đủ nguồn, nó không lên nổi, nó lên rất chậm luôn, tại vì nó không đủ tải để cung cấp. Đấy, bù lại thì thêm một yếu tố nhược điểm nữa, đó là cái cổng này, cái cục này nó không hề rẻ nhé. Cục này nó hơn triệu đấy. K-Link thì nó hơn triệu. Tuy nhiên nhiều bác ấy lưu ý một chút so với các bác mà kết nối Apple CarPlay không dây, đó là các bác mua những cái thiết bị mà nó khoảng 200-300 nghìn thì các bác bỏ đi. Thứ nhất, lúc đầu các bác kết nối nó có vẻ ổn định, nhưng chạy một lúc xem nó nóng lên ấy, nó đơ, nó lag, nó giật. Tại vì sao? Cái băng thông của nó không đủ sức để nó gồng gánh cái luồng tín hiệu không dây từ đây đẩy vào đây, nó rất là nặng. Apple CarPlay và Android Auto nó là kết nối rất nặng, nên thường là chúng ta dùng dây ấy, nó sẽ ổn định hơn. Đấy, tại vì dùng dây là nó gần như là stream màn hình lên đây luôn, nó giống như kiểu chúng ta cắm dây trình chiếu ấy. Đấy, thì nó sẽ ổn định hơn rất là nhiều. Còn nếu mà dùng cái này thì nó phải qua một cái bước chuyển đổi để nó hiểu là nó đang kết nối với cái thiết bị này chứ không phải là kết nối với điện thoại, và cái điện thoại với cái này nó kết nối không dây với nhau thôi. Đấy, nên là nó có độ trễ, nó sẽ có độ trễ, nhược điểm của nó có độ trễ nhé. Đấy, như khi mình play ấy thì mình sẽ thấy là nó bị trễ khoảng gần 1 giây gì đó. Bù lại thì đây là cái thiết bị mà mình thấy nó tốt nhất hiện tại rồi. Cảm ơn một bác khi mà mình trong nhóm ấy thì bác ấy đã tặng cho mình cái này để mình thí nghiệm thử, và mình cũng rất là kỳ vọng nó thành công, nhưng mà không nghĩ là cái nguồn điện thằng này nó tốn nhiều hơn. Tiếc thật, nếu cái này là 10W thì là xuất sắc, cổng ra của nó 10W thì là vô cùng tuyệt vời luôn, nhưng mà tiếc là nó chỉ có 5W. Không biết hãng nó có sản xuất một cái thiết bị mới hay không, nâng cái cổng này lên thành 10W dành cho những cái xe của VF3. Mình rất mong chờ các pháp sư xem, nếu mà các pháp sư nào xem được video này và nhìn thấy thiết bị này thì có thể là OEM của bên Trung Quốc để nó mở cái công suất của cái đầu ra này lên 10W hoặc 15W để cấp nguồn cho cái này nữa thì quá ngon. Kết hợp với việc hãng cung cấp thêm cái nguồn đầu vào cho thằng này lên ngưỡng 20W thì tuyệt vời. Thì lúc đấy mình nghĩ là cái giải pháp Apple CarPlay và Android Auto chung một cổng nó sẽ được giải quyết triệt để. Còn hiện tại thì nó vẫn lấp lửng lắm. Đó. Đấy là một số lưu ý cho các bác nhé. Đừng ham rẻ khi mua những thiết bị này. Con này của mình là mua hơn triệu. Nếu các bác mua ấy thì các bác hãy đăng ký kênh, không phải đăng ký để ủng hộ mình đâu nhé. Tại vì khi các bác mua hàng ấy thì các bác có thể vào cái xem sản phẩm ở bên trong cái bài viết của mình, bài video này của mình và kích vào cái sản phẩm này để mua hàng. Nếu các bác là người đã đăng ký rồi thì các bác sẽ nhận được voucher 18 cho đến 20% giảm giá của cái này. Thì nó đâu đó nó chỉ loanh quanh khoảng giá của nó là 1,3 triệu bao nhiêu đấy, thì nó giảm xuống chỉ còn loanh quanh khoảng hơn 1 triệu tí. Đấy là các bác có thể mua được cái này rồi. Đừng mua loại rẻ nhỏ kia, nó không chịu tải được lâu đâu, dùng một thời gian xong rồi fail. Đây, cái này là nó dừng là do mình dừng 10 phút nhé, thì nó sẽ tự dừng chứ không phải là do cái này nó đang bị mất nguồn đâu, không phải đâu nhé. Đấy, đấy là tất cả những cái chia sẻ của mình về Apple CarPlay và Android Auto. Nó chỉ có vài lưu ý thôi. Nếu dùng dây thì phải dùng dây xịn, dây chuẩn hãng nhá, dây zin đấy. Thứ hai, nếu mà dùng không dây ấy, thì phải dùng bộ không dây nó chuẩn nữa. Đây, sờ vào nó không nóng lắm đâu. Còn nếu mà dùng những loại đều thì coi như đừng dùng nữa, thà dùng kết nối có dây còn hơn. Còn cái thiết bị ngoại vi này thì nếu là các bác lựa chọn option nào trong ba cái cách trên, hãy để lại ý kiến bên dưới phần bình luận. Và với các bác nào mà đang dùng Android Auto thì không phải nghĩ gì rồi, quá là ngon rồi. Chỉ với những người đang dùng Apple như mình thôi thì sẽ có vấn đề. Đấy, các bác lựa chọn phương án nào thì các bác hãy để lại ý kiến bên dưới phần bình luận. Và nếu các bác có một giải pháp hay hơn, hãy chia sẻ cho mọi người trong video và chia sẻ cho mình nhé. Xin chào và hẹn gặp lại các bác trong video khác.